Ê cô. Dạ. Tao mới thi được 9 điểm rưỡi toán xong. Trời ngầu vậy. Trung học phổ thông quốc gia. Ghê vậy. Ở đây có bán balloon lip rep không? Dạ có nhiều Cho màu. tao có hết tất cả các mẫu, các màu luôn. Dạ. Đừng sao nói tao nóng á, tao mua hết. Dạ anh đợi em xíu nha. Anh ngồi ghế đi. Dạ đây. Thế anh trai hơi hổ báo em lên cho anh trai combo báo đen và báo hồng nha. Thế anh trai vừa mạnh mẽ mà còn ảo tưởng nữa, lên cho anh trai màu hồng cánh sen nè, màu tím mộng mơ nè. Tùy anh đen mà lòng anh trắng thôi thì màu trắng dành cho anh. Mà thấy anh 9 điểm rưỡi á, chắc như đi đóng cột vậy á. Màu xám xi măng bền và chắc. Tuy min đang cháy hàng nhưng mà vẫn còn màu xanh navy. Thấy anh trái như anh 7 bồ đầu nha, có màu đỏ cho anh luôn. Lại nhắc đến Elite á, không thể nào thiếu V2 hot hit một thời được. Có màu đen nè, màu tím nè, hay là màu họa tiết mới nữa nè. Số lượng lớn của anh nè, tha hồ mà lựa luôn. Anh thích cái nào? Tao phải Messi, nhưng mà tao sẽ lấy màu đỏ của bồ nào nha. Ủa gì kệ ấy? Dạ ra đây em tính tiền cho anh. Mà sao có lấy con cá vậy? Tại tao ghét mày. Ai ố thì mà